Các con. Ồ, Chó à, món của con đâu? chó đã bị cắn thẳng. Ôi, tội nghiệp chó quá, con bị bệnh rồi kìa. Anh sẽ gọi bác sĩ gấu nâu. Bác sĩ gấu nâu nghe đây. Tôi hiểu rồi. Đưa chó về giường đi. Tôi sẽ tới đó ngay. Cảm ơn anh, bác sĩ gấu nâu. Tạm biệt. Có phải em George sẽ tới bệnh viện không ba? Và phải uống thuốc nữa. Không, chó chỉ cần trở về giường thôi. Ồ, vậy có nghĩa là em George không phải thật sự bị bệnh nặng rồi. Hãy kêu qua đi George à. Tội nghiệp chó, để mẹ đưa con về giường nha. Chó, con phải nằm trên giường một thời gian. Dạ không. Chó không muốn bị nằm trên giường. Chó, con phải nằm trên giường cho tới khi khỏe hơn chứ. Sao vậy ba? Bởi vì con cần phải được dưỡng ấm. Sao vậy ba? Bởi vì đó là lời dặn của bác sĩ gấu nâu. Xin chào, bệnh nhân của tôi đâu? Mở miệng ra nào và nói. Chó thấy hơi sợ một chút. Peppa, con đã lớn và dũng cảm. Con chỉ cho mình nói đi. Dạ được cô bác. Chó đã bị cảm lạnh. George có cần uống thuốc không bác? Không, nhưng em ấy phải cần uống sữa ấm trước khi ngủ để giúp chó ngủ ngon hơn. Cảm ơn bác sĩ gấu nâu nha. Không có gì. Tạm biệt.